Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like. Thì ra, trái đất từng có loài sát thủ trên không to như chiếc máy bay và ăn thịt cả khủng long. Với sải cánh tương đương chiếc máy bay cỡ nhỏ và có thể xơi tái cả khủng long, loài quái thú này từng thống trị bầu trời 70 triệu năm trước. Các nhà khoa học vừa khai quật được hóa thạch của một loài động vật bay khổng lồ tại Mông Cổ. Trang Newsweek miêu tả rằng loài quái thú này có mỏ dài, khi đứng dưới mặt đất thì không cao kém gì hươu cao cổ, có thể phóng vút lên bầu trời chỉ trong vài giây và thường xuyên bay lượn. Đó là nhận định mà các nhà khoa học đưa ra sau khi nghiên cứu 5 mảnh đốt sóng cổ hóa thạch được tìm thấy tại khu khảo cổ Nimeh Formation nằm trên sa mạc Gobi, Mông Cổ. Kết quả nghiên cứu đăng trên trang GVB, tạp chí cổ sinh động vật có xương sống, tiết lộ rằng hóa thạch thuộc về loài thằn lằn bay khổng lồ Pterosaur nay đã tuyệt chủng. Theo đó, động vật này thuộc họ Edatridae, cùng họ với Quetzalcoatlus, loài giật lông thằn lằn bay được phát hiện năm 1971. Nhà khảo cổ học Takanobu Shuhei từ Đại học Tokyo, một thành viên trong nhóm nghiên cứu kể lại, khi nhìn thấy các mảnh hóa thạch, tôi lập tức nhận ra đó là loài thằn lằn bay. Tôi khá ngạc nhiên trước kích thước khổng lồ của nó. Ngay sau đó, chúng tôi trở lại địa điểm khảo cổ để khai quật nốt những mẫu vật còn lại. Với sải cánh dài tới 10 mét, tương đương với loài Quetzalcoatlus, sinh vật mới được phát hiện này có thể là một trong những loài giật lông lớn nhất từng được biết tới. Song, cũng theo các chuyên gia, mọi sự kết luận chắc chắn ở thời điểm hiện tại đều là vội vàng, vì đây chỉ là hóa thạch của một cá thể, kích cỡ trung bình của cả loài có thể lớn hơn hoặc nhỏ hơn. Tuy vậy, khả năng cao loài săn mồi này có một cái cổ rất to và nặng thiếu cân đối so với toàn bộ cơ thể. Nếu cơ thể chúng lớn hơn nhiều so với giật lông Quetzalcoatlus thì bay lượn quả là một điều khó khăn. Một điều thú vị ở phát hiện lần này là đây là hóa thạch thằn lằn bay đầu tiên được tìm thấy ở châu Á. Điều đó cũng đồng nghĩa không chỉ xuất hiện ở Bắc Mỹ và châu Âu, loài bò sát bay này còn mở rộng địa bàn hoạt động sang tận châu Á, thay đổi những đánh giá trước đó về khu vực sinh sống của loài này. Dù sống cùng thời kỳ với khủng long, tức ở kỷ phấn trắng 70 triệu năm về trước, nhưng thằn lằn bay thuộc loài bò sát có cánh, chứ không phải khủng long như mọi người vẫn nhầm tưởng. Với kích thước to lớn vượt trội, loài vật này có thể ăn thịt những con khủng long con dưới mặt đất và dễ dàng thống lĩnh cả bầu trời.